Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận lần đầu tiên mặc trang phục cổ xưa, Thành Lôi và Tăng Kenny tham gia dàn diễn viên, và Kéo Dài Ngân Hà sẽ ra mắt vào cuối năm. Bộ phim truyền hình mới Kéo Dài Ngân Hà của Lâm Canh Tân sắp bắt đầu. Anh và Đàm Tùng Vận sẽ lần đầu tiên mặc trang phục cổ xưa để diễn giải cảm xúc võ thuật. Nam chính thứ hai, Thành Lôi, và nữ chính thứ hai, Tăng Kenny, tham gia cùng dàn diễn viên, quy tụ dàn diễn viên toàn sao. Bộ phim kể về câu chuyện tình yêu của một nữ kiếm sĩ quyến rũ và một ông chủ nham hiểm, và được kỳ vọng rất cao. Về cách hiểu của Lâm Canh Tân, đại đa số khán giả đều bị mắc kẹt trong tác phẩm Sở Kiều. Trong vở kịch, Lâm Canh Tân vào vai Yuen Duê, tuy không đẹp trai nhưng lại có khí chất độc đáo khiến khán giả khó quên. Kết hợp với kỹ năng diễn xuất tinh tế và chân thành, lời thoại lỏng lẻo và những cảnh chiến đấu sạch sẽ của Lâm Canh Tân, khiến vai diễn Yuen Duê trở nên thú vị và tan vỡ hơn một chút. Vì lý do này, nhiều khán giả rất mong chờ Vu Văn Việt sẽ bị Sở Kiều bắt được trong phần 2, càng sớm càng tốt. Kết quả là Giữ Phượng Hành 2 không được ra mắt nhưng Traveling with Feng đã được ra mắt, có thể coi là sự bù đắp hiệu quả cho sự tiếc nuối của Sing Yue CP. Thật đáng tiếc khi Lâm Canh Tân có ít tác phẩm trang phục hơn trong 2 năm qua và vẫn chưa đạt được mức độ nổi tiếng bùng nổ. May mắn thay, kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân rất xuất sắc và anh đã nhận được sự yêu mến của đa số người hâm mộ phim truyền hình. Năm nay, Lâm Canh Tân cuối cùng đã mở ra một vở múa rối cổ xưa mới, Kéo Dài Ngân Hà. Phá Vỡ Thiên Hà là một bộ phim truyền hình võ thuật cổ trang điển hình, chủ yếu kể về những thăng trầm của câu chuyện tình yêu giữa một nữ kiếm sĩ quyến rũ và thẳng thắn cách nhau 8 tuổi và một ông chủ nham hiểm và độc đoán. Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận xuất hiện lần đầu trong trang phục cổ trang, còn Thành Lôi và Tăng Kenny tham gia dàn diễn viên, Kéo Dài Ngân Hà sẽ ra mắt vào cuối năm nay. Trong tác phẩm Kéo Dài Ngân Hà, chúng ta không chỉ có thể trực giác nhìn thấy tình yêu đẹp đẽ của một người phụ nữ theo đuổi một người đàn ông mà còn cảm nhận sâu sắc quá trình truyền cảm hứng của nữ chính chuộc lỗi cho anh hùng. Có thể coi đây là một vở kịch múa rối cổ trang rất thú vị. Đồng thời, thiết kế nhân vật nam chính trong Kéo Dài Ngân Hà cũng rất phù hợp với Lâm Canh Tân. Trong vở kịch, nhân vật nam chính Tần Chua là một thủ lĩnh khốn khổ, mang tiếng xấu, bề ngoài lạnh lùng, bên trong nóng nảy, giả lợn ăn thịt hổ vì bị gài bẫy, hãm hại người dân vô tội, chỉ có thể chọn cách chịu đựng và nằm im. Nhân vật nữ chính, Sia Sinh Jun, là một cô gái lập dị, thẳng thắn, tự do và dễ gần, và tính cách của cô ấy rõ ràng rất phù hợp với tính cách của nhân vật nam chính. Điều thú vị nhất là nữ chính rõ ràng đã ngủ với nam chính vì mất trí nhớ nhưng sau khi tỉnh lại chọn đến cầu hôn. Hình ảnh một cô gái thông minh và chân thành như vậy chắc chắn sẽ làm tăng thêm sức hút cá nhân của Đàm Tùng Vận. Tôi tin rằng mọi người đã từng chứng kiến trang phục cổ xưa của Đàm Tùng Vận. Dù là Duan Jingxia hóm hình trong thục cẩm nhân gia trong suốt trong Z in the Heart, Đàm Tùng Vận đều mang đến cho mỗi nhân vật một tính cách thú vị bằng tâm hồn diễn xuất tinh tế và nhanh nhẹn. Tôi tin rằng với ngoại hình và khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận, cô ấy chắc chắn sẽ mang đến nhiều khoảnh khắc highlight gây sốc cho bộ phim Kéo Dài Ngân Hà. Ngoài ra, cô và Lâm Canh Tân đã từng hợp tác trong Gọi Tôi Là Giám Đốc. Trước đây, cả hai chắc chắn sẽ hiểu nhau hơn và mang đến trải nghiệm CP thú vị cho khán giả. Ngoài ra, đoàn kịch của Kéo Dài Ngân Hà còn mời 2 diễn viên nổi tiếng là Thành Lôi và Tăng Kenny, có thể nói đây là dàn diễn viên toàn sao. Nam chính thứ hai Trình Lỗi là người được hưởng lợi lớn nhất từ tác phẩm Vân Chi Ngọc. Anh đã chiếm được tình cảm của đông đảo khán giả chỉ nhờ vai diễn Cung Thương Kiều. Cùng với dịch vụ hậu mãi hào phóng và tử tế của Thành Lôi đã khiến vô số người xem phải ngạc nhiên. Về diễn xuất, ánh mắt của Trình Lôi tinh tế, tình cảm xúc thoải mái, chừng mực, dễ chia sẻ nỗi buồn vui của các nhân vật trong vở. Nữ chính thứ hai, Tăng Kenny tuy không học chuyên ngành nhưng lại mang khí chất của một người chị hoàng gia mạnh mẽ,
để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Ngoài ra, kỹ năng diễn xuất của Tăng Kenny đã tiến bộ rõ ràng trong 2 năm qua, điều này khiến khán giả rất mong chờ. Lần này, Thành Lôi và Tăng Kenny hợp sức và chắc chắn sẽ tăng thêm sự bí ẩn và rời rạc cho tác phẩm Phục Hồi Thiên Hà. 02. Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận ngọt ngào trong Hãy Gọi Tôi Là Giám Đốc. Hãy Gọi Tôi Là Giám Đốc với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Lâm Canh Tân hiện đang nổi tiếng trên Youku. Gần đây, Lâm Canh Tân đã nhận lời phỏng vấn với giới truyền thông để phàn nàn về tính khí, thất thường và độc đoán mà anh thủ vai Lục Cát Minh, đồng thời thẳng thắn thừa nhận rằng, trên thực tế, tôi sẽ không kết bạn với một người như vậy. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân cũng bày tỏ rằng anh sẵn sàng bị cư dân mạng chế giễu. Nếu muốn đóng vai một tổng thống độc đoán, bạn cần phải có cấu trúc tâm lý như vậy, đồng thời nói với giọng ham muốn sống sót, mạnh mẽ. Lục Cát Minh không xứng làm ông chủ, cũng không xứng làm cô gái như vậy. Bọn họ sống một mình là thích hợp. Hãy Gọi Tôi Là Giám Đốc kể câu chuyện về Ninh Meng, do Đàm Tùng Vận thủ vai, người mơ ước đầu tư vào một ngân hàng đầu tư và vô tình trở thành thư ký của Tổng thống. Anh đấu tranh trí tuệ và lòng dũng cảm với ông chủ kiêu ngạo Lục Cát Minh, do Lâm Canh Tân thủ vai, và cuối cùng là chung tay khởi nghiệp và sát cánh cùng nhau tiến về phía trước. Trong vở kịch, Lục Cát Minh có tính tình nóng nảy và không giỏi giao tiếp. Với tư cách là chủ tịch, thái độ của anh ấy đối với thư ký Ninh Meng lúc đầu rất không thân thiện. Khi Ninh Mông xin chuyển việc, anh ấy đã trực tiếp từ chối khả năng của cô ấy. Một nhà đầu tư dự án, cư xử rất kiêu ngạo. Theo Lâm Canh Tân, Lục Cát Minh ban đầu muốn giữ Ninh Meng ở bên cạnh vì anh ấy rất hài lòng với công việc thư ký của Ninh Meng. Tôi nghĩ anh ấy vẫn có một số suy nghĩ nhỏ và dùng lời nói và hành động để đàn áp Ninh Meng. Nó thật ích kỷ. Trong vở kịch, nhân vật của Lục Di Minh độc đoán và kiêu ngạo, có nhiều âm mưu nhằm khiển trách Ninh Mông. Lâm Canh Tân cho biết anh cảm thấy xấu hổ cho đến khi kết thúc lời khiển trách. Trong quá trình quay phim, tôi có thể tự cười mình, nhưng Đàm Tùng Vận vẫn rất hợp tác. Cô ấy luôn mỉm cười sau mỗi lần quay phim. Thư ký của Chủ tịch Ninh Meng, do Đàm Tùng Vận thủ vai, và ông chủ Lục Cát Minh, do Lâm Canh Tân thủ vai. Về Lục Cát Minh, một nhân vật gắt gỏng và dối trá, Lâm Canh Tân thẳng thắn nói rằng anh không muốn làm bạn với anh ta. Trên thực tế và Lục Cát Minh là những người hoàn toàn khác nhau. Đồng thời, Lâm Canh Tân cũng tiết lộ rằng nhân vật này sẽ thay đổi trong giai đoạn sau và trưởng thành thông qua một số yếu tố gia đình và sự nghiệp. Ninh Mông cũng nhìn thấy những thay đổi này ở Lục Di Minh trong khoảng thời gian sau đó, dần dần có tình cảm với anh ta. Cô ấy sẽ dần thay đổi. Điểm dễ thương của nhân vật này là thường xuyên bị tát vào mặt nhưng lại luôn tràn đầy tự tin. Trên mạng có tin đồn rằng nhân vật chính của Tổng thống độc đoán không thể là người Đông Bắc, vì mở miệng sẽ phá hỏng bầu không khí. Bạn có muốn phản hồi lại tuyên bố này không? Bởi vì bạn đã hành động trong một số. Lâm Canh Tân, tôi phải trả lời điều này rằng bối cảnh của Lục Cát Minh trong bộ phim này là anh ấy đến từ vùng Đông Bắc. Chuyện này không liên quan gì đến tôi. Lâm Canh Tân nói rằng điều dễ thương ở Lục Cát Minh là anh ấy thường xuyên bị tát vào mặt nhưng lại luôn tràn đầy tự tin. Lâm Canh Tân, tôi nghĩ nhân vật Lục Cát Minh đối với tôi đáng yêu ở chỗ anh ấy thường xuyên bị tát vào mặt, nhưng anh ấy luôn tràn đầy tự tin. Lâm Canh Tân, yêu cầu của tôi không đặc biệt khắt khe, nhưng tôi không thể quá lười biếng hay lười biếng. Tôi thực ra không phải là một người lãnh đạo, tất cả chúng tôi đều là một đội tích cực hợp tác ở các vị trí khác nhau. Lâm Canh Tân, tôi không nghĩ điều đó đặc biệt khó khăn, nhưng tôi cũng hỏi giám đốc tại sao anh ấy luôn gây khó dễ cho Ninh Mông, cấp dưới của anh ấy trong công ty cũng như bạn bè và gia đình xung quanh anh ấy. Lúc đó tôi đã nghi ngờ như vậy, sau này nhân vật này dần dần thay đổi trong vở kịch. Tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để bị cư dân mạng chế giễu. Nếu có điểm khác biệt nào giữa Lục Di Minh và những ông chủ khác thì đó là việc tôi cố gắng giữ cho anh ta không quá nhờn.
Lâm Canh Tân nói rằng anh ấy đã cố gắng để Lục Cát Minh không quá nhờn. Trong video hậu trường, Đàm Tùng Vận nói rằng cô ấy không thể nhìn thẳng vào bạn, liệu cô ấy có sử dụng biểu tượng cảm xúc của chính mình ngoài đời không? Lâm Canh Tân, tôi không bao giờ sử dụng biểu tượng cảm xúc của riêng mình, tôi cảm thấy rất xấu hổ. Đôi khi, bạn bè xung quanh sẽ gửi cho tôi biểu tượng cảm xúc nhưng tôi không muốn trả lời khi chúng tôi đang trò chuyện, vì sử dụng biểu tượng cảm xúc của riêng tôi rất nhờn.